Xin hãy tất cả nhà con của Chúa và chúng con nhiều hơn ngày. Thank you.
đi chung. Lạy cha chúng con ở trên trời, danh cha được tôn thánh, nước cha được đến, ý cha được nên ở đất như ơi trời. Xin cho chúng con hôm nay đồ ăn đủ ngày. Xin tha tội lỗi cho chúng con như chúng con tha kẻ phạm tội nghịch cùng chúng con. Xin cho để chúng con bị cám dỗ, xong cứu chúng con ra khỏi điều ác. Vì nước quyền vinh hiển được thuộc về cha đời vô cùng. Amen.